mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin bóng đá mới nhất trên kênh Phú Ông Bóng Đá. Hãy bấm like, đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những tin tức mới nhất về bóng đá trong nước. Bây giờ chúng ta sẽ điểm qua những tin chính có trong bản tin hôm nay. 3 điểm đầu tiên cho tuyển Futsal Việt Nam, 1 điểm quý giá cho Futsal tuyển Thái Lan. Gặp đối thủ vừa tầm Panama, đội tuyển Futsal Việt Nam sớm có ưu thế với 2 bàn dẫn trước do Công Minh Trí và Đoàn Phát. Dù vậy, Panama cũng nhanh chóng gỡ hòa 2-2 nhờ cú đúp của Castellon. Sang hiệp 2, Panama gây sức ép khiến đội tuyển Futsal Việt Nam gặp nhiều khó khăn. Đúng ở thời điểm bị dồn ép, đội tuyển Futsal Việt Nam đã có bàn thắng ấn định tỷ số 3-2 của Văn Hiếu, mang về 3 điểm quan trọng cho thầy trò Phạm Minh Giang. Sự xuất sắc của thủ môn Hồ Văn Ý cũng là một trong những yếu tố chính giúp đội tuyển Futsal Việt Nam đánh bại Panama để nuôi hy vọng giành vé vào vòng 1/8 Futsal World Cup 2021. Phút 28 trận đấu giữa đội tuyển Futsal Việt Nam và đội tuyển Futsal Brazil, thủ môn Hồ Văn Ý mắc sai sót đáng tiếc để cầu thủ Diego Neo của đội bạn dứt điểm vào khung thành trống, nâng tỷ số lên 8-1 cho đại diện Nam Mỹ. Sau đó, Văn Ý còn phải vào lưới nhặt bóng thêm một lần nữa. Trận đấu khép lại với chiến thắng 9-1 cho Brazil. Ngày ra mắt sân chơi World Cup của thủ môn 24 tuổi đã kết thúc như vậy. Dù đối thủ Brazil quá mạnh, việc phải trải qua trận đấu đầu tiên ở đấu trường lớn nhất thế giới bằng một thất bại nặng nề là điều không hề dễ dàng, nhất là với một thủ môn. Tuy nhiên, gạt bỏ nỗi buồn trong trận ra quân, thủ môn Văn Ý đã trở lại với hình ảnh một người nhện đích thực khi đội tuyển Việt Nam chạm trán đối thủ ngang cơ Panama. Thủ thành sinh năm 1997 đã có đến gần 20 tình huống cứu thua xuất sắc, làm nản lòng các chân sút đại diện Trung Mỹ. Chính sự vững chắc trong khung thành của Văn Ý đã góp phần giúp đội tuyển Futsal Việt Nam có được chiến thắng 3-2 cực kỳ quan trọng. Trận đấu đã diễn ra hoàn hảo với Văn Ý, nếu tình huống dứt điểm làm rung chuyển khung gỗ Panama của anh được trọng tài công nhận là bàn thắng. Nhưng với những gì đã diễn ra, thủ thành thuộc biên chế Thái Sơn Nam cũng đã xứng đáng nhận được những lời ngợi khen. Điểm sáng từ những tình huống cố định. Bên cạnh bệ phóng mang tên Hồ Văn Ý, đội tuyển Futsal Việt Nam cũng đã thể hiện được những điểm sáng về chiến thuật và lối chơi trong trận đấu với Panama. Đó là khả năng tận dụng tốt cơ hội từ những tình huống cố định, với 2 trong 3 bàn thắng được ghi từ những quả đá biên. Các cầu thủ đã phần nào làm được điều này trong trận đấu với Brazil, và nó đã tiếp tục được duy trì khi chúng ta đối đầu Panama. Ngoài ra, huấn luyện viên Phạm Minh Giang cũng đã để lại dấu ấn trong việc chỉ đạo ở thời điểm khó khăn đầu hiệp 2. Các cầu thủ đã không còn bị cuốn theo lối chơi nhanh của Panama như cuối hiệp 1. Đây là điều then chốt để tạo nên tình huống ghi bàn ấn định tỷ số của Văn Hiếu ở phút 27. Tất nhiên, màn trình diễn của đội tuyển Futsal Việt Nam ở trận đấu tối qua vẫn có một số điểm hạn chế. Khả năng tận dụng thời cơ ở cuối hiệp 1 hay những phút thiếu tập trung để đối thủ dồn ép, gỡ hòa 2-2 là những gì đội tuyển Futsal Việt Nam vẫn còn chưa làm tốt ở trận này. Dù vậy, điều quan trọng nhất là 3 điểm đã thuộc về thầy trò huấn luyện viên Phạm Minh Giang. Cơ hội nào để đội tuyển Futsal Việt Nam giành vé vào vòng 1/8? Sau chiến thắng trước Panama, đội tuyển Futsal Việt Nam đã có 3 điểm sau 2 trận cùng hiệu số 4-11. Thầy trò huấn luyện viên Phạm Minh Giang tạm thời xếp thứ 2 trên bảng xếp hạng các đội đứng thứ 3 có thành tích tốt nhất. Nếu vị trí này được giữ nguyên, đội tuyển Futsal Việt Nam sẽ có vé vào vòng 1/8. Tuy nhiên, vòng bảng Futsal World Cup vẫn còn rất nhiều trận đấu phía trước và những thay đổi chắc chắn sẽ diễn ra. Việc đội tuyển Futsal Việt Nam có thể giành điểm ở lượt trận cuối cùng trước Cộng hòa Séc và giữ nguyên hiệu số sau khi kết thúc vòng đấu bảng cũng là hết sức khó khăn. Sau những gì đại diện châu Âu thể hiện trước Brazil, vì thế, chưa thể khẳng định chắc chắn bất cứ điều gì về khả năng tái lập kỳ tích cách đây 5 năm của đội tuyển Futsal Việt Nam. Dẫu sao, khả năng đội tuyển Futsal Việt Nam giành vé vào vòng 1/8 là vẫn còn ở phía trước, và dù các cầu thủ có thể đạt được mục tiêu này hay không, thì chiến thắng trước Panama cũng đã là một điểm sáng đáng được ghi nhận trong lần thứ 2 tham dự đấu trường lớn nhất thế giới. Đội tuyển Futsal Việt Nam đã nhận được khoản thưởng nóng 500 triệu đồng từ VFF sau chiến thắng kịch tính trước Panama ở Futsal World Cup 2021. Tại lượt trận thứ 2 bảng D, trong khuôn khổ Futsal World Cup Lithuania 2021 diễn ra tối ngày 16 tháng 9, đội tuyển Futsal Việt Nam đã xuất sắc giành chiến thắng 3-2 trước đội tuyển Futsal Panama. Các bàn thắng của đội tuyển Futsal Việt Nam ở trận đấu này được ghi do công của Minh Trí, Đoàn Phát và Văn Hiếu. Chiến thắng này giúp thầy trò huấn luyện viên Phạm Minh Giang thắp lên hy vọng cạnh tranh suất vé đi tiếp vào vòng 1/8 Futsal World Cup 2021. Sau khi kết thúc trận đấu,
Thường trực Ban chấp hành VFF và Chủ tịch VFF Lê Khánh Hải đã điện thoại chúc mừng chiến thắng quan trọng của toàn đội, đồng thời khen ngợi tinh thần thi đấu kiên cường và những nỗ lực hết mình của các học trò huấn luyện viên Phạm Minh Giang. Thay mặt Thường trực Ban chấp hành VFF, Chủ tịch Lê Khánh Hải chúc toàn đội giữ sức khỏe, tiếp tục tập trung thi đấu đạt kết quả tốt ở trận đấu tiếp theo với Cộng hòa Séc. Thường trực Ban chấp hành VFF cũng quyết định thưởng động viên toàn đội 500 triệu đồng. Ở trận đấu tiếp theo, đội tuyển Futsal Việt Nam sẽ đối đầu Cộng hòa Séc vào lúc 20 giờ ngày 19 tháng 9, giờ Việt Nam. Một đại diện Đông Nam Á khác là Thái Lan đã có một điểm quý giá ở những giây cuối cùng trong trận đấu đêm qua. Bàn thắng khi trận đấu chỉ còn 12 giây của Rororat giúp đội tuyển Futsal Thái Lan hòa Morocco 1-1 để duy trì cơ hội giành vé vào vòng 1/8 Futsal World Cup 2021. Sau trận đầu tiên thất bại 1-4 trước Bồ Đào Nha, đội tuyển Futsal Thái Lan đặt quyết tâm thắng đối thủ ngang tầm Morocco ở lượt trận thứ hai để có thể tự quyết tấm vé vào chơi vòng 1/8 Futsal World Cup 2021. Đại diện Đông Nam Á nỗ lực tấn công ngay từ đầu để hy vọng chiếm lợi thế, nhưng khả năng phòng ngự tốt của Morocco khiến Thái Lan không thể ghi bàn mở tỷ số. Tấn công nhiều nhưng không ghi được bàn thắng, Thái Lan đã để thủng lưới ở thời điểm cuối hiệp 1. Đội tuyển Futsal Morocco có pha phối hợp tốt và Youssef Gerard sau 2 cú dứt điểm liên tiếp đã mở tỷ số của trận đấu. Không muốn phải nhận thất bại thứ hai liên tiếp, đội tuyển Futsal Thái Lan tiếp tục tấn công mạnh mẽ trong hiệp 2. Điều đó khiến khung thành của đội bóng châu Á liên tục bị đặt trong tình trạng báo động. Với những pha phản công của Morocco, chỉ có sự xuất sắc của thủ môn Hankama mới giúp đội tuyển Futsal Thái Lan không bị thủng lưới thêm. Những phút cuối cùng, huấn luyện viên Rafo Senton yêu cầu các cầu thủ Thái Lan thi đấu power play để tăng cường sức ép. Dù vậy, những chân sút nổi tiếng như Safuret, Quesada đều không thể sút tung lưới Morocco. Tưởng như Thái Lan sẽ phải nhận thất bại, thì họ đã có bàn thắng khi trận đấu chỉ còn 12 giây. Sau tình huống phối hợp tốt với các đồng đội, Rororat tung ra cú đá quyết đoán từ góc hẹp, ấn định tỷ số hòa 1-1 cho trận đấu. Với kết quả này, đội tuyển Futsal Thái Lan có 1 điểm sau 2 trận. Họ có rất nhiều cơ hội để đoạt vé vào vòng 1/8 khi ở lượt trận cuối chỉ phải đối đầu quần đảo Solomon. Trong khi đó, Morocco xem như đã giành quyền đi tiếp khi đã có 4 điểm. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin bóng đá mới nhất trên kênh Phú Ông Bóng Đá hôm nay. Các bạn đừng quên bấm like, đăng ký kênh và ấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những tin tức mới nhất về bóng đá trong nước. Bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những bản tin tiếp theo.